Chào buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều và buổi tối anh em nha. Vậy thì sau bao nhiêu tháng chờ đợi, Forsaken cuối cùng đã chính thức thông báo về bản update mới, Chapter 2. Và nói thật khi mình vừa nghe tin này thì cũng bất ngờ vờ lờ, đội dev không hề báo trước bất kỳ thứ gì cho cộng đồng cả. Rồi bùm, trên kênh YouTube chính thức của Forsaken, đột nhiên tung video trailer mới cho bản update kế tiếp và nó đỉnh vãi. Anh em cùng xem thử qua nha. Trong đoạn trailer, ta thấy Veronica đang bị Get 666 rượt đuổi điên cuồng giữa làn sương dày đặc, rồi tới cuối video, màn hình chuyển dần sang màu đen rồi logo Forsaken và dòng chữ ngày 31 tháng 10 hiện ra từ từ, chính thức xác nhận thời điểm phát hành update đang được cả cộng đồng mong chờ. Mà vẫn chưa hết đâu, trang game Forsaken trên Zabberlack cũng đã được lên lịch cho update tiếp theo, ấn định ngày 31 tháng 10 hoặc ngày mồng 1 tháng 11 sẽ ra mắt. Nói chung thì, đúng là đội dev đã làm cả cộng đồng fan Forsaken sốc nặng. Vì đa số mọi người đều nghĩ tháng này ta sẽ chỉ có sự kiện Halloween mà thôi, còn update Chapter 2 thì sẽ ra mắt sau update Halloween một khoảng thời gian nữa. Nhưng đội dev của Forsaken đã phá vỡ mọi kỳ vọng khi tung cả hai update cùng một lúc. Điều này nghĩa là chúng ta sẽ có hai nhân vật mới bước vào Forsaken, Veronica và Get 666. Và phải nhắc lại cho anh em biết là chỉ mới 3 tháng rưỡi sau bản cập nhật lớn trước đó, Tab và Dolly. Để so sánh thì update Tab và Dolly từng mất 4 tháng mới đến tay được anh em chúng ta, mà còn không có thêm sự kiện phụ như Halloween hay việc làm lại Manston. Tốc độ ra update lần này cho ta thấy rõ đội ngũ dev của Forsaken đã cố gắng và cống hiến thế nào chỉ để kịp ra mắt update đúng dịp Halloween. Chắc là trong suốt 3 tháng rưỡi này họ chưa chạm cổ lần nào quá. Thế vô phần chính này, ta sẽ có những gì trong bản update lần này? Dễ thấy nhất thì cả Veronica lẫn Get 666 đều sẽ được ra mắt chính thức, bao gồm luôn toàn bộ skin Manston của cả hai nhân vật này. Điều ấn tượng nhất là Get 666 sẽ có nhạc cất tớm riêng cho skin Manston 3 và 4. Độ chỉnh chu và tỉ mỉ lần này của đội dev thật sự đáng nhận lời khen ngợi. Điều này chứng tỏ đội dev muốn mỗi nhân vật ra mắt đều trở nên thật sự độc đáo ngay từ khi bước vào Forsaken. Ngoài ra, nhiều killer cũng sẽ được làm lại Manston, bao gồm Gunze, 1X và Dolly. Những bản thiết kế lại này sẽ thay thế hoàn toàn các phiên bản tạm thời đang có trong game và có khả năng thôi nha. Binderman cũng sẽ có Manston mới trong bản cập nhật lần này. Còn với Dolly thì dù chưa được xác nhận 100%, tuy nhiên, nhiều người nói rằng Manston của Dolly sẽ bị hoãn lại thêm một khoảng thời gian nữa, và điều đó hoàn toàn có thể hiểu được, vì khối lượng công việc của update lần này là quá lớn để đội dev có thể ra mắt toàn bộ đúng thời hạn. Dù vậy đi nữa thì rõ ràng bản update lần này đang được cộng đồng Forsaken cho là bản cập nhật đồ sộ và tham vọng nhất mà game từng có từ trước tới nay. Nhưng để được mọi người kỳ vọng thế thì update Chapter 2 lần này không thể nào chỉ có thế được phải không? Bản update lần này còn mang đến hàng loạt bản đồ mới, vô cùng độc đáo và thú vị. Có map còn liên quan đến cốt truyện của Get 666 và Nuker. Dựa theo những bản teaser gần đây thì có 3 bản đồ gần như chắc chắn sẽ xuất hiện trong bản update mới. Đầu tiên là Make a Cake. Teaser của map này ra cũng khá lâu rồi, từ gần 2 tháng trước. Nhìn sơ qua ta có thể thấy thiết kế map khá là độc đáo. Và gần đây Hitoko cũng có đăng một teaser khác về map này, trong đó Get 666 đang ngồi chin trong xe. Xung quanh thì nhìn trông như có vẻ là một khu nhà máy. Còn trong teaser trước đó thì nhìn giống như là đang ở trong một hang động hơn. Dựa vào những thông tin đó thì tôi đoán map này sẽ có hai khu vực riêng biệt, một cái là trong hang động và cái còn lại là một khu nhà máy. Kiểu thiết kế map rộng và có nhiều khu vực khác nhau thế này theo tôi nghĩ sẽ giúp gameplay đa dạng và mới mẻ hơn. Tiếp theo là map có tên là Temple. Đây là map mà ban nãy tôi có đề cập rằng nó sẽ liên quan trực tiếp đến cốt truyện của Get 666 và Noob. Theo teaser thì map trông rất chi tiết rồi, với nhiều hiện vật, biểu tượng, thông điệp ẩn mà có thể sẽ hé lộ một câu chuyện đắc deep đằng sau giữa Get 666 và Noob. Map cuối cùng là của event Halloween chuẩn bị ra mắt, và Secret xuất hiện trong teaser sự kiện Halloween. Nhìn sơ qua thì khá giống map do ZZ Timberlake, nhưng bố cục và thiết kế hoàn toàn khác, ánh sáng trông rõ hơn và không gian cũng được mở rộng hơn hẳn. Nhiều khả năng đây sẽ là một biến thể khác của map do ZZ Timberlake theo phong cách Halloween, giống như map Blue World là biến thể của Cool Carnival vậy. Nói chung thì không có gì chắc chắn, chỉ có 3 map này sẽ được thêm vào ở bản cập nhật tiếp theo cả. Đội dev đang âm thầm thiết kế và thử nghiệm nhiều map khác nhau hơn anh em tưởng, và nếu họ nhét vào cả 10 map trong bản cập nhật sắp tới thì cũng là bình thường.
chỉ là 3 map này có tỷ lệ cao nhất sẽ được thêm vào mà thôi. Nói về map thế là đủ rồi. Bản update lần này cũng mang đến một sự kiện Halloween lớn nhất từ trước đến nay. Trong phần mô tả chính thức của update Chapter 2, có dòng ghi rằng update Get 666 sẽ phát hành cùng với một sự kiện khác. Và mọi thứ gần như đã được xác nhận rằng Basket chính là sự kiện được đề cập tới đó. Khác với các sự kiện cũ chỉ xoay quanh các skin giới hạn và vật phẩm sưu tầm, lần này đội dev đã rất cố gắng để tạo nên một sự kiện mà người chơi sẽ có thể tương tác với game nhiều hơn. Điểm nổi bật nhất ở sự kiện này là đơn vị tiền tệ mới, một loại kẹo mà ta có thể thu thập qua việc nhặt những rổ kẹo si băm ngẫu nhiên khắp map khi ta chơi. Như anh em đã được thấy qua teaser sự kiện Halloween mới, điểm hay ở đây là mỗi người chơi đều sẽ có rổ kẹo của riêng mình nên không có vụ cướp rổ kẹo của người chơi khác. Nên anh em có thể chill đi vòng vòng từ từ thu thập từng cái một mà không cần phải cạnh tranh với người khác. Một cách cực hay để khiến mọi người chăm chỉ cày nhiều hơn nhằm đổi các phần thưởng của sự kiện. Loại tiền mới này có khả năng sẽ được dùng ở tầng hầm trong teaser trước đây mà Hitoko từng đề cập tới. Có lẽ cái tầng hầm này sẽ là trung tâm sự kiện, nơi người chơi đi xuống để đổi kẹo lấy skin hoặc phần thưởng giới hạn. Về những bộ skin Halloween thì ta sẽ có bộ 3 skin mới này và rất nhiều skin mới cho Doseka, nhân vật vô cùng hợp với chủ đề Halloween. Ý là anh em nhìn cái đầu của Doseka thì cũng hiểu rồi mà nhờ, tôi không cần giải thích đâu ha, khả năng cao sẽ có cả skin kỵ sĩ không đầu nữa. Một ý tưởng mà fan đã mong muốn đội dev thêm vào mỗi sự kiện Halloween tới, có thể skin đó sẽ dành cho Noli, vì phong cách ma mị và bộ kỹ năng cũng khá hợp với hình tượng kỵ sĩ không đầu. Gần đây đội dev cũng tổ chức một buổi Q&A và nó thực sự đã tiết lộ rất nhiều thông tin quan trọng. Nhưng do thời lượng video có hạn nên tôi sẽ chỉ tóm tắt những thông tin nào thú vị và quan trọng nhất cho anh em biết thôi. Đầu tiên, skin admin Noli, skin do fan tạo ra được lấy cảm hứng từ Manker Jaxito Gmod đã được xác nhận sẽ chính thức ra mắt trong update Chapter 2. Đây là tin cực kỳ được mong đợi vì dòng skin fanmade này từng gây bão trong cộng đồng và rất nhiều người đã thỉnh cầu đội dev mang nó vào game chính. Tiếp theo, skin Noob Legacy Mansitone sẽ quay trở lại. Cho ai chưa biết thì đây là dòng skin Mansitone cũ của Noob. Tôi cũng không rõ là cách nó comeback full second sẽ ra sao, kiểu nó sẽ thành một dạng skin có thể mua được hay là chỉ những người từng mở khóa skin này mới sở hữu được nữa. Và phần quan trọng đây anh em, Get 666 sẽ có nhạc Last Man Titan phim riêng với Noob, điều mà chắc chắn phải có rồi. Dù sao cả cộng đồng đều rất hứng thú với câu chuyện giữa Get 666 và Noob. Kế tiếp là một tin vui không kém, Zombie King và King, hai killer từng được cho là đã ra đảo vẫn chưa bị hủy. Đội dev khẳng định rằng hai killer này vẫn còn được lên kế hoạch phát triển và sẽ ra mắt trong tương lai. Cuối cùng là Setletsiki, Binderman và Duseka đều sẽ được bổ sung thêm cốt truyện. Bổ sung ở đây là họ sẽ mở rộng cốt truyện của ba nhân vật này. Tôi nghĩ là để tạo liên kết cho các killer sau này. Tóm lại, buổi Q&A này đã cho thấy đội ngũ phát triển Forsaken rất tâm huyết với đứa con cưng của mình và đang cố gắng mở rộng thế giới và nhân vật, khiến cốt truyện game ngày càng sâu sắc và hấp dẫn hơn. Vậy đó là toàn bộ rồi. Cảm ơn anh em đã xem đến cuối clip. Đừng quên like và sub để ủng hộ mình nha. Chúc mọi người có một ngày tốt lành.